Một bạn hất mặt trên mạng khoe căn nhà siêu to của mình nha. Nhưng tớ nhìn thấy cách trang trí y chang nhà tớ luôn á. Cơ mà đồ đạc trong phòng lại hơi khác một chút xíu, làm tớ phân vân không biết có đúng không nữa, cho đến khi tớ thấy bức tranh treo trên tường. Tớ bỗng dưng nóng ran cả người luôn. Ơ kìa, đó chẳng phải bức tranh nhà tớ sao? Tranh còn vẽ cả chuyến đi của tớ đến tinh cầu của mèo nữa chứ. Lúc này tớ đang ngồi trên tàu cao tốc về nhà nè. Tớ bắt đầu là xem video của bạn hất mặt tên Liễu Như Yên này. Thấy bạn ấy ghi chú là cảm ơn anh trai tặng nhà nha. Fan ở dưới khen tới tấp, bảo là ghen tị lắm luôn. Nhà này to quá trời ơi. Là ngôi nhà mơ ước của tớ luôn á. Ghen tị ghê, tớ mà cũng có anh trai tặng nhà thì thích mê luôn. Tớ nghe xong thấy hơi hoang mang, đây là nhà tớ mà. Đúng rồi, vậy bạn ấy là ai nhỉ? Còn anh trai bạn ấy là ai nữa? Để làm rõ chuyện này, tớ liền bình luận ngay dưới bài, đây là nhà tớ nha. Cậu là ai vậy? Sao lại có ảnh nhà tớ thế? Liễu Như Yên trả lời liền, cậu bị sao vậy hả? Đây là nhà tớ, còn ảnh cậu gửi thì sao nổi? Trang trí, đồ đạc y chang nhà tớ luôn mà. Rồi tớ gửi ngay ảnh nhà mình lên. Dù gì tớ cũng mấy năm chưa về nước, nhưng ảnh chụp lúc mới trang trí xong vẫn còn đây nè. Lúc này fan của Liễu Như Yên bắt đầu bênh bạn ấy. Cậu có bị gì không vậy? Trang trí giống nhau thì chắc gì là nhà cậu. Thời buổi này trang trí toàn theo mẫu sẵn mà. Giống nhau cũng bình thường thôi chứ. Như Yên nhà mình nổi rồi nha. Có người muốn ké fan kìa. Liễu Như Yên cũng đáp lại, đây là nhà tớ nha. Làm ơn đừng lấy đại một ảnh thiết kế, rồi bảo đó là nhà cậu nha. Tớ mới nhận ra ảnh mình gửi chẳng có đồ dùng sinh hoạt nào hết. Nhìn đúng là giống ảnh thiết kế thật. Fan bắt đầu trêu chọc, ảnh kiểu này á. Tớ làm thiết kế nội thất đây, anh họ tớ một ngày làm được 800 cái luôn. Biết đâu lấy ảnh của Như Yên để ai vẽ lại á. Tớ nghe xong hơi bực mình chút xíu. Tớ chụp ngay bức tranh đó. Thế còn bức tranh này thì sao? Đây là tranh tớ nhờ người vẽ riêng cho mèo nhà tớ đó. Chỉ có một cái duy nhất thôi. Liễu Như Yên liền đáp lại rằng là đây là tranh tớ tìm được trên sàn đồ cũ nha. Thấy đẹp nên mua về thôi. Tớ nghe mà ngỡ ngàng luôn. Chẳng lẽ không nghĩ lý do nào hay hơn sao? Ai ngờ Liễu Như Yên gửi ngay ảnh chụp giao dịch trên sàn đồ cũ. Chính là bức tranh này luôn. Tớ ngơ ngác chẳng hiểu gì nữa. Fan lại bắt đầu xúm vào chiêu tớ, bảo tớ đưa bằng chứng đi nào. Tớ định bụng lấy tin nhắn với họa sĩ gửi lên luôn. Nhưng lục mãi chẳng thấy bạn họa sĩ đâu. Chắc lâu quá tớ xóa mất rồi. Tớ quên luôn từ bao giờ nữa. Lúc này fan bắt đầu nhắn riêng cho tớ. Bạn Di ơi, sao không trả lời nữa vậy? Hết bằng chứng rồi hả? Nói bậy là phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đó nha. Cậu làm vậy có tính là nói bậy không nhỉ? Thích nhà người ta rồi bảo là của mình á? Thật là kỳ quá đi, tớ bực mình lắm luôn. Thế là tớ làm ngay một ảnh so sánh. Đây là cảnh ngoài cửa sổ nhà bạn ấy, còn đây là cảnh ngoài cửa sổ nhà tớ. Đều có tòa nhà nổi tiếng ở thành phố Anh nè. Góc nhìn này chỉ khu Thiên Hồng mới có thôi. Tớ có thể gửi giấy chứng nhận nhà, còn cậu thì sao? Lần này Liễu Như Yên im re luôn. Thấy vậy, một vài fan cũng bắt đầu thắc mắc. Khu Thiên Hồng tớ biết, nhà ở đó toàn giao tinh tế sẵn, hiếm ai sửa lại lắm nha. Nhà giao sẵn thường kiểu nhẹ nhàng sang trọng á. Anh trai Như Yên sửa lại rồi tặng sao nổi. Thấy cơ hội, tớ tiếp tục tung chiêu. Tớ lôi ảnh giấy chứng nhận nhà ra, định gửi lên ngay và luôn. Nhưng chưa kịp gửi thì tớ bị chặn mất tiêu. Lúc này tớ bình tĩnh lại chút, nghĩ ngoài bố mẹ tớ ra, chắc chẳng ai biết mật mã nhà đâu nhỉ. Thế là tớ gọi điện hỏi mẹ ngay. Con mấy năm không về mà đúng không? Tuần trước mẹ gọi người dọn nhà kỹ làm đó, đưa họ mật mã tạm thời luôn, để họ vào dọn dẹp cho sạch sẽ. Lúc này tớ mới vỡ lẽ ra, thì ra là bạn dọn nhà nghịch ngợm. Nhưng Liễu Như Yên chặn tớ mất rồi. Tớ chẳng thể nói rõ bạn ấy là người dọn nhà được. Nhưng thôi cũng chẳng sao. Không có ai lạ, ở trong nhà mình là ổn rồi. Khi tàu đến thành phố Anh, đã 9 giờ tối mất rồi. Chuyến bay rồi tàu dài làm tớ mệt muốn xỉu. Chỉ muốn về nhà nghỉ ngơi thôi. Nhưng khi tớ vui vẻ nhập mật mã, lại bị báo là sai mật mã mất tiêu. Tớ nhập lại lần nữa, vẫn bị báo sai tiếp luôn. Tớ ngơ ngác chẳng hiểu sao nổi. Chẳng lẽ tớ nhấn nhầm hả? Đang định nhập lại lần nữa thì cửa bỗng bị ai đó mở ra. Một bạn nữ bên trong trông hơi bực. Cậu là ai vậy hả? Tớ thử hỏi nhẹ nhàng. Cậu là Liễu Như Yên đúng không? Cậu là ai mà biết tên tớ vậy? Nói xong bạn ấy vừa trách tớ, vừa định đóng cửa lại, nhưng tớ nhanh tay chặn lại ngay. Đây là nhà tớ mà, phiền cậu ra ngoài dùng nha. Nghe tớ nói vậy, Liễu Như Yên bỗng nhớ ra gì đó,
Cậu là người trong bài đăng của tớ. Bảo nhà này là của cậu đúng không? Rồi bạn ấy cầm điện thoại chĩa vào tớ. Mọi người ơi, bạn này tìm tới cửa luôn nè. Cho mọi người xem thử nha. Một người kỳ lạ như vậy trông thế nào? Hóa ra bạn ấy đang phát trực tiếp. Bình luận của mọi người bay tới tấp luôn. Tìm tới tận cửa luôn kìa. Thật là kỳ cục ghê. Tớ đã bảo Như Yên cẩn thận mà. Bạn ấy biết nhà cậu ở đâu thì kiểu gì cũng tìm tới thôi. Liệu Như Yên thấy bình luận này, trả lời ngay lập tức. Yên tâm nha, tớ gọi anh trai rồi. Anh ấy lát nữa sẽ tới. Lúc này tớ bực lắm luôn. Cậu là người dọn nhà mà lấy nhà tớ khoe thì thôi. Giờ còn ở luôn đây là sao? Liệu Như Yên nghe xong cười khẩy. Tớ là người dọn nhà á? Nhìn cậu lôi thôi thế kia mới giống người dọn nhà nha. Nói xong bạn ấy định đẩy tớ ra để đóng cửa. Nhưng tớ nhanh tay dùng vali chặn lại. Rồi tiện thể gọi luôn cho quản lý tòa nhà. Liệu Như Yên cũng nóng lên. Cậu vào nhà tớ còn dám gọi quản lý hả? Đây là nhà tớ nha. Không muốn bị quản lý mời ra thì đi nhanh đi. Thế thì cứ để quản lý tớ xem. Tớ xem ai mới là người bị mời ra ngoài nha. Sau đó bạn ấy không đóng cửa nữa, mà đặt điện thoại lên giá đỡ, để camera hướng ra cửa luôn. Hôm nay cho mọi người xem thử ai mới thật sự là chủ ngôi nhà này nha. Quản lý gọi bảo vệ tớ liền. Cho hỏi ở đây có chuyện gì vậy? Có người tớ không ở nhà. Dọn vào nhà tớ ở luôn rồi. Nhờ các chú xử lý giúp nha. Bảo vệ nghe xong nghiêm túc hẳn. Có phải cậu gọi quản lý nhờ bảo vệ không? Đúng rồi ạ, người đó ở trong kia kìa. Lúc này Liễu Như Yên đang trong phòng khách, nhưng bảo vệ lại không vào trong. Bảo vệ quay sang hỏi bạn ấy. Cô này, cô có quen người này không? Tớ ngơ ngác luôn. Còn Liễu Như Yên thì bình tĩnh đáp. Tớ chẳng quen biết gì đâu. Người này cứ quấy rầy tớ mãi thôi. Nhờ các chú đuổi bạn ấy ra dùng nha. Bảo vệ liền giữ tớ lại. Phiền cậu đi theo chú nhé. Nhưng tớ là người gọi quản lý mà. Tớ mới là chủ nhà nha. Các chú không nhận ra tớ sao? Bảo vệ lại bảo tớ rằng chú không biết cậu chen vào đây kiểu gì, nhưng phiền cậu ra ngoài ngay nha. Lúc này bình luận trên mạng bay loạn xạ luôn. Bạn này kỳ cục ghê á. Bảo vệ đã bảo không phải chủ nhà rồi mà. Vậy mà vẫn không chịu thừa nhận. Chắc từ đâu chạy ra đây làm lộn xộn quá. Đưa về chỗ cũ nhanh đi nha. Lúc này tớ hoảng lắm luôn. Đây là nhà tớ mà. Sao tớ lại phải ra ngoài chứ? Bạn ấy mới là người cần đi. Tớ gạt bảo vệ ra, chạy thẳng vào phòng khách. Còn Liễu Như Yên thì ngồi trên sofa, nhâm nhi sâu cầu lơ ngon lành, rồi nhìn tớ kiểu hờ hững lắm. Đi ra nhanh đi nha. Đây không phải nhà cậu đâu. Đúng lúc đó, tớ phát hiện cái lọ sứ đựng sâu câu lơ của bạn ấy y chang cái lọ đựng cho của mèo nhà tớ đã chết. Tớ ngỡ ngàng luôn á. Giờ trong lọ toàn sâu câu lơ. Thế cho của mèo đâu rồi? Tớ bực quá, chẳng giữ nổi bình tĩnh. Cho trong lọ này đâu rồi hả? Liễu Như Yên giật mình vì tớ. Cho gì cơ? Tớ không biết. Tớ chẳng biết thật mà. Cậu không biết thật sao? Trên lọ còn khắc tên mèo của tớ nè. Liễu Như Yên nhìn lọ một chút, rồi bất ngờ cười bảo, đừng nói nhé. Mèo của cậu tên là sâu câu lơ nhà. Tớ bực quá, lơ tay ném cái lọ về phía bạn ấy. Nhưng Liễu Như Yên né được. Cái lọ bay trúng giá đỡ điện thoại của bạn ấy, làm điện thoại rơi bể luôn. Liễu Như Yên bực mình đẩy tớ ra. Cậu bị làm sao vậy hả? Tớ đây làm rối tung lên thế này. Tớ bị trẹo chân luôn rồi. Đứng cũng không nổi nữa. Đúng lúc gay cấn này, tớ nghe thấy một giọng nam vang lên. Chuyện gì vậy em gái? Liễu Như Yên liền chạy tới, tủi thân kể, anh ơi, có người kỳ lạ tới nhà quấy rối em nè. Rồi một anh chàng lao vào nhà, nhưng tớ chẳng quen anh ta luôn. Tớ quay sang bảo vệ, nhờ chú báo cảnh sát dùng nha, nếu tớ gặp chuyện gì ở đây. Quản lý cũng sẽ rắc rối đó. Nhưng Liễu Như Yên ngăn lại ngay. Đừng báo cảnh sát nha, báo rồi là cả tối phải ở đồn luôn á. Hôm nay tớ còn phải mừng sinh nhật nữa, không phát trực tiếp là tớ lỡ hợp đồng mất. Anh chàng kia cũng bảo bảo vệ, chỗ này để anh lo nha, chú về trước đi nhé. Khi bảo vệ đi rồi, anh ta quay sang nhìn tớ, là cậu bắt nạt em gái anh hả? Con làm hỏng điện thoại của em ấy nữa. Thế này đi, cậu xin lỗi em ấy một tiếng, rồi bồi thường 10.000, bọn anh sẽ để cậu đi. Tớ nghe xong bật cười luôn. Tớ không có tiền, cũng chẳng xin lỗi đâu. Cậu báo cảnh sát đi nha, em gái anh bảo rồi, không báo cảnh sát mà. Vậy thì thôi không báo. Nói xong bạn ấy cười kiểu bí ẩn lắm. Cậu có tiền hay không? Ở lại chơi với anh một tối cũng được nha. Tớ nổi da gà đầy mình luôn. Phải tìm cách chuồn khỏi đây thôi. Thế là tớ xuống giọng một chút. Tớ sẽ bồi thường, nhưng tớ không có tiền mặt. Điện thoại cũng hết pin rồi. Phải sạc một chút đã. Anh ta nghe xong hơi tiều ngửu. Bồi thường tiền cũng được. Sạc ngay ở đây đi. Sạc xong thì chuyển tiền nhanh nha.
Rồi anh ta quay sang bảo Liễu Như Yên, bố đi lấy bánh sinh nhật rồi. Chắc cũng sắp tới nơi. Nghe đến cái tên này, tớ tỉnh cả người luôn. Các cậu quen bố à? Anh ta cũng ngạc nhiên lắm. Cậu cũng quen bố sao? Quen chứ sao không? Đó là vị hôn phu của tớ mà.